Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món bánh trung thu bằng bếp ga. Với cách làm này thì rất là đơn giản mà bất cứ bạn nào cũng có thể làm được tại nhà, đặc biệt là dành cho những bạn nào ở nhà mình không có lò nướng đó. Để làm bánh trung thu thì đầu tiên mình sẽ đi làm phần nhân trước. Ở đây thì mình sẽ làm nhân đậu xanh nhé các bạn. Đậu xanh thì mình sẽ dùng 150g. Mình vo khoảng 2-3 lần nước cho nó sạch bụi bẩn nha. Ở đây mình dùng loại đậu xanh không vỏ nha các bạn. Các bạn vo đến khi nào mà mình đổ nước vào mình thấy cái nước nó trong veo luôn á, rồi mình mới ngâm nha. Đậu xanh này thì mình sẽ ngâm trong vòng 2 tiếng. Đậu xanh thì mình đã ngâm được 2 tiếng rồi. Bây giờ thì mình sẽ đổ bỏ cái nước này đi. Bây giờ mình sẽ cho đậu vào trong một cái nồi để bắt đầu mình đi nấu. Mình đổ vào khoảng nửa lít nước nhé. Bây giờ mình để lửa lớn để cho nước này nó sôi lên. Nước đã bắt đầu sôi lên rồi đấy các bạn. Và bây giờ mình sẽ hạ lửa nhỏ xuống. Mình sẽ nấu trong vòng 20 phút với lửa nhỏ. Và trong khi nấu thì mình không có cần phải đậy nắp nha các bạn. Hồi đầu nãy giờ mình nấu cũng được 20 phút rồi đấy các bạn. Đây các bạn có thể nhìn thấy nè, những cái hạt đậu nó đã nở bung ra hết rồi. Mình ăn thử mình thấy nó mềm rồi đấy các bạn. Bây giờ mình tắt bếp luôn. Sau đó mình sẽ cho vào khoảng 90g đường. Thì tùy các bạn nhé, nếu mà ở nhà mình thích ăn ngọt thì mình có thể thêm đường. Mình sẽ cho vào thêm khoảng nửa muỗng cà phê muối. Mình khuấy đều lên. Cái độ nóng của đậu nó sẽ làm cho đường tan ra. Bây giờ mình sẽ xay đậu cho thật là nhuyễn. Mình sẽ luộc đậu xanh qua một cái rây để cho nó thật là mịn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu xên đậu. Và khi xên đậu thì mình sẽ cho vào đây là 40ml dầu ăn. Dầu ăn sẽ giúp cho cái phần nhân của mình nó được láng mịn hơn. Với lại nó có cái độ béo nữa. Rồi mình sẽ đảo đều lên. Khi xên đậu thì mình sẽ để lửa thật nhỏ. Mình cho vào chén nửa muỗng canh bột mì. Rồi cho vào 1 muỗng canh nước. Mình sẽ cho cái hỗn hợp bột mì này vào trong cái phần nhân đậu xanh để tạo cái độ dẻo dai cho cái phần nhân. Rồi xong rồi bây giờ mình sẽ đem đổ vào trong cái nhân thôi. Mình đổ hết vào trong cái chảo nhân đậu xanh luôn. Rồi đảo đều lên. Nhân này thì mình sẽ xên đến khi nào mà nó khô lại. Các bạn thấy cái phần nhân khi mà mình xên nó khô lại thì nó sẽ không còn dính chảo nữa nè. Thời gian mình xên nhân là tầm khoảng 10 phút nhé. Bây giờ mình tắt bếp. Mình để cho nó hơi nguội nguội bớt xíu rồi mình sẽ chia ra thành những cái viên tròn. Bạn nào mà thích ăn nhân trứng muối thì mình có thể cho thêm trứng muối vào. Ở đây thì mình có dùng thêm 4 cái trứng muối nữa. Các bạn đập ra các bạn cho vào trong một cái giá để cho nó luộc lại, mình chỉ lấy cái phần lòng đỏ thôi. Trứng muối nhìn rất là ngon luôn đấy các bạn.
Rồi sau khi mà mình luộc xong thì mình sẽ đem cái lòng đỏ này đi rửa. Mình rửa trứng muối qua với nước cho nó thật là sạch. Rồi mình cho qua một cái chén, mình sẽ rửa lại với lại rượu thêm một lần nữa để cho nó không còn cái mùi tanh. Mình cho vào một muỗng canh rượu trắng. Mình vớt cái lòng đỏ trứng qua một cái dĩa nhỏ để mình đem đi hấp. Mình rưới lên một ít dầu mè nha các bạn, khoảng chừng nửa muỗng cà phê thôi để cho nó thơm. Với lại cái trứng của mình nó được bóng bóng nữa. Các bạn quét đều ra. Rồi bây giờ mình sẽ đem 4 cái trứng muối này đi hấp thôi. Mình sẽ hấp khoảng 5 phút nha các bạn. Wow, nóng quá. Rồi lòng đỏ trứng mình hấp chín rồi thì mình lấy ra nha. Nhân cũng đã nguội rồi. Lúc này thì mình giờ thì nó còn ấm ấm đấy các bạn. Lúc này mình có thể nắng nhân được rồi. Chứ các bạn đừng để cho nó nguội quá rồi nó bị khô á, mình nắng rất là khó. Trước khi nắng nhân á, thì các bạn nên rửa tay cho thật là sạch. Rồi mình sẽ cho trứng muối vào giữa nhé. Rồi mình vo tròn, vo cho nó thật là láng. Rồi như thế này là được rồi nha các bạn. Nhân thì mình cũng đã nắng xong hết rồi. Và ở đây thì mình được 4 cái nhân trứng muối và 2 cái nhân đậu xanh không có trứng muối. Cái này thì các bạn dùng bọc thực phẩm hoặc là cái nắp cũng được, mình đậy kín lại để cho nó không có bị khô. Bây giờ thì mình sẽ đi làm cái phần vỏ bánh. Mình sẽ cho 150g nước đường vào trong một cái tô lớn. Cách làm nước đường thì các bạn có thể xem ở link bên dưới nhé. Bơ đậu phộng thì mình sẽ cho vào 20g. Dầu ăn thì mình sẽ dùng 40g. Mình dùng cái đồ đánh trứng đó các bạn để mình khuấy cho cái hỗn hợp nước đường này nó hòa tan đều ra. Rồi lúc này thì cái hỗn hợp của mình nó đã rất là đều rồi. Mình sẽ cho bột vào. Mình sẽ đổ vào 250g bột mì. Ở đây thì mình sẽ làm bánh trung thu bóng đêm với các bạn. Màu đen của tinh than tre cho nó lạ mắt một xíu. Tinh than tre này thì mình mua ở trên mạng ấy các bạn. Trời ơi nó đen xì lì luôn, đen thui. Ở đây mình sẽ dùng tinh than tre là 10g. Mình cho vào rồi mình sẽ trộn đều lên. Và các bạn thấy nè, nó có màu đen rồi nè. Phần bột này thì các bạn không cần phải nhồi lâu quá nhé. Nhồi lâu quá thì bột của mình nó dễ bị chai lắm. Rồi mình đã nhồi xong rồi. Bây giờ mình sẽ chia cái phần vỏ bánh luôn. Thì vỏ bánh nó sẽ mỏng hơn là cái phần nhân khoảng chừng 10g. Rồi các bạn nhìn nè, vỏ bánh đen thì lùi luôn. Mình chia sẵn luôn rồi mình nắn vô nhé. Nhà các bạn không có cân thì các bạn có thể nhắm chừng cũng được. Mình nắn cái vỏ bánh cho nó mỏng mỏng ra rồi cho cái nhân vào giữa. Các bạn nắn sao cho đừng có cho không khí nó lọt vào trong giữa nhé. Như vậy thì khi mình nướng lên á, bánh á, nó sẽ dễ bị phồng lên lắm. Mình lăn cho cái vỏ bánh nó thật là láng, rồi mình mới bắt đầu mình in. Ở đây mình có cái loại khuôn lò xo nha các bạn. Cái khuôn này thì mình mua trên mạng đó các bạn. Khuôn này là 150g một cái bánh. Rồi các bạn ấn xuống như thế này. Khuôn thì cũng rất là dễ mua nha các bạn.
Mình có thể lên mạng mua nè, hoặc là ra ngoài chợ cũng có nữa. Bây giờ mình sẽ bắt đầu in ra. Mình ấn mạnh xuống và giữ yên khoảng chừng 30 giây. Bây giờ mình sẽ dỡ nhẹ nhẹ lên. Cái khuôn của mình, cái hình hoa sen màu đen. Tương tự thì mình sẽ in với những cái bánh còn lại. Mình cho khoảng 1 kg muối vào trong cái nồi. Các bạn phải cho muối nó đều ra trong cái nồi. Và mình sẽ cho một miếng giấy bạc. Miếng giấy bạc các bạn hình tròn theo hình tròn của cái nồi luôn, cho nó vừa vặn như vậy đó. Mình sẽ cho lần lượt từng cái bánh vào. Và bây giờ mình sẽ đem bắt lên bếp. Mình bắt cái nồi lên bếp rồi. Mình để lửa thật là nhỏ luôn, nhỏ nhất luôn á. Mình sẽ lấy một cái khăn nha các bạn, mình trùm lên rồi đậy nắp lại. Mình túm cái khăn lên trên cái nắp này các bạn. Mình để cái khăn lên vậy á, để cho cái mồ hôi nó sẽ rút vào trong cái khăn. Cái bánh của mình nó sẽ khô, giống như là mình nướng vậy đó. Mình sẽ nấu trong vòng 15 phút. Mình dùng một cái lòng đỏ trứng để mình làm cái hỗn hợp quét mặt bánh. Giờ mình cho cái lòng đỏ vào trong cái chén. Và mình sẽ cho vào một muỗng canh nước. Mình khuấy đều cho lòng đỏ trứng hòa tan với nước. Giờ mình sẽ dỡ nắp nồi ra. Mình sẽ quét cái hỗn hợp trứng lên trên bánh nhé. Quét một lớp mỏng thôi nha các bạn. Mình sẽ đậy nắp lại trong vòng 5 phút. Bánh mình nướng được 5 phút rồi đó. Bây giờ mình sẽ trở mặt bánh. Cái mặt dưới á, các bạn nó khô hơn là cái mặt trên, cho nên là mình phải trở như này để cho cái mặt trên nó khô. Rất là nóng luôn á. Các bạn nhớ đeo bao tay vào để mình trở. Mình trở xong rồi, đậy nắp lại. Mình sẽ nấu thêm 10 phút nữa. Bánh cũng đã chín rồi, bây giờ mình sẽ lấy ra luôn. Trời, các bạn thấy cái bánh của mình không? Nó bị nứt luôn rồi kìa. Nhìn cái bánh nó đen đen á, nó bị nứt ra giống như là đất mà nó nứt vậy đó các bạn. Bánh ăn ngon lắm luôn các bạn ơi. Cái phần vỏ ngoài á thì mình ăn nó hơi giòn giòn, bên trong thì nhân đậu xanh á béo béo nè, và vị ngọt rất là vừa ăn, kết hợp với trứng muối béo béo nữa, rất là ngon luôn các bạn ơi. Đây để mình cho các bạn coi cái phần muối trong cái nồi này nha. Sau khi mình nấu xong thì nó như thế nào. Muối nó khô, mà cái lớp dưới á các bạn nó không có bị khét, nó chỉ khô cứng lại thôi. Muối này thì các bạn có thể mình dùng để mình rửa rau nè, rửa cá nè. Mình còn sử dụng được với các bạn, bỏ đi thì rất là phí.
Thấy các bạn thấy không? Mình làm cái cách nướng bằng muối nè, ăn bánh của mình ngon không khác gì nướng bằng lò nướng đâu nha. Rất là ngon luôn đó các bạn. Mình chúc cho các bạn làm thành công với cái món bánh trung thu nướng bằng bếp ga này nha.